Good evening, everyone. Chào quý vị. Our second night of the Phổ Trí, đêm thứ nhì của Phật thất. How is everyone? Quý vị ra sao? Good, good, good. Anyone tired? Có ai mệt không? No? No one's tired, huh? This is such a light schedule. Tu gì nhẹ nhàng quá. Yes. She's first day, so she's not tired yet. Anyone have any experience? Có ai có cái kinh nghiệm, có cái cảnh giới gì không? Any state? Anyone? Có ai có gì không? Anyone saliva tastes sweet? Nước miếng có ngọt không? No? Okay, she's happy, I guess. Okay. Well, this Pure Land thing that we're doing here is to cultivate, reciting the Buddha's name to aspire for rebirth of the Pure Land. Chúng ta niệm Phật để mà mong được vãng sanh Tây Phương Cực Lạc. Right? And in order to attain rebirth, muốn vãng sanh, we all know that there are some stipulations. Đức Phật A Di Đà nói, quý vị muốn vãng sanh thì có 3 cái điều kiện. Right? What are those 3 requirements? Tính, sin, faith. You have to believe. Number 2, you have to make a vow. Thứ nhì phải phát nguyện. And number 3, you have to practice. Thứ 3, phải hành. Okay? And so it starts first with faith. So bắt đầu phải có cái lòng tin. Does anyone know what faith involves? Tin cái gì đây? Có ai biết không? Believe in the Buddha. Which Buddha? Tin Phật nào? The Hinayana, they only believe that only Shakyamuni Buddha. Bên Nguyên Thủy đó, người ta chỉ tin đó, là có Phật Thích Ca Mâu Ni thôi, không tin có Phật nào khác. There's no other Buddha as far as they're concerned. So they don't believe in Amitabha Buddha. Họ không tin có Phật A Di Đà. Okay. All right. So here you have to have faith in Amitabha Buddha. Quý vị phải có lòng tin với Phật A Di Đà. Okay. What else you have to believe in? Quý vị tin cái gì nữa? Thank you. Master Shin chữ says tin nhân quả. Master Shin phải hiền trì nói là phải tin cái nhân quả. You have to believe in cause and effect. What about cause and effect? Nhân quả cái gì? Tức là mình niệm Phật thì tin cái lời nguyện Phật thì Phật sẽ giúp mình, Phật Di Đà giúp. Hai là mình phải giữ đúng giới luật, làm Phật Di Đà đã có cái nguyện như vậy thì mình phải có cái nguyện xin đi là ngày rước. Nhân quả mình. What are, the Master Shenhua as well as the patriarchs explain that you should believe in cause and effect. Ngài Tiên Hóa, Ngài có giảng rồi là quý vị phải tin vào cái nhân quả. Cũng giống như những cái vị tổ sư tịnh độ khác cũng giảng như vậy. Quý vị tin nhân quả. Okay. What does it really mean, cause and effect? Nghĩa là sao? Do we have a translator? Is my translator here? Cái cô thông dịch viên của thầy có mặt ngày hôm nay không? She's coming. She's coming? She's just having Hot water. 等一下，你的翻译人很快就来了。OK， 那么我休息一下哈，等一等。
Because the translator is not here, let me take a break. No? It's funny? So, what does it mean to believe in cause and effect? Tin nhân quả là, what does it really mean? Can someone explain to me? Ai nói thầy giảng thầy biết là sao có nhân quả. Tin nhân quả cái gì? What is about cause and effect that affects your rebirth? Cái nhân quả cái gì về cái nhân quả mà nó ảnh hưởng tới cái việc vãng sanh của quý vị? See, the patriarchs always talk in a very, the Chinese patriarchs, they talk in a very, very abstract way. Mấy cái vị tổ sư người Hoa đó, ta nói một cách rất là trừu tượng. Okay? Americans, Westerners, we have a hard time. New, people in this new era, millenniums, General, Z? Huh? And they have a hard time understanding cause and effect. What does it mean, cause and effect? Could you tell me? Cái người Hoa, mấy tổ người Hoa nói trừu tượng. Còn cái thời đại này á, con cháu của mình, chắc chít của mình, những người Tây phương ta nghe ta không hiểu nhân quả. What does it do with rebirth? Nó liên quan tới cái chuyện vãng sanh của mình. What has to do with it? Huh? What do you think? I'm preparing you, the next generation, because when you explain to these American people, the American the Westerners, they're going to ask you these questions. What do you mean cause and effect? What has to do with me? Nhân quả cái gì? No idea. When I ask you a hard question, you don't answer me. And you expect me to answer your hard questions? Hay hỏi câu hỏi khó thì quý vị không ai trả lời. Mà quý vị nhất định là hỏi câu hỏi khó thì bắt thầy phải trả lời cho được. Yes, Vicky. Master, if you believe in cause and effect, that makes you understand that your actions affect your life. Yes, your action affect your life. Cái việc làm nó ảnh hưởng tới cuộc đời của mình. Alright? Let me put this bluntly for you. Nói một cách trắng trợn cho quý vị nghe. You believe in cause and effect, tin nhân quả, meaning that you believe that if you plant the proper causes, the effect will be that you'll be reborn to the Western Bliss Pure Land. That's what it's involved in that belief. Tin nhân quả có nghĩa là quý vị tin rằng nếu quý vị trồng cái chủng tử đúng thì chắc chắn quý vị sẽ vãng sanh Tây phương cực lạc. Make sense? And I keep on telling you Westerners, new people nowadays, don't be like the Asian. They're too abstract, they're too vague. Thành thử nói cái vị hoài người Á Châu mình cái pháp mà trình độ người Á Châu nó mơ hồ, nó hơi trừu tượng một tí. Cái thời đại này mình phải nói rõ ràng chứ, là tôi phải cần trồng cái nhân gì để tôi vãng sanh được. What is it I need to do? What causes, what seeds do I need to plant down for me to attain rebirth? Cái chủng tử gì? The Asians say, người Á Châu mà nói, you recite the Buddha's name, you will be born. Thì người Á Châu trả lời rằng, cái vị niệm Phật á, thì sẽ đắc vãng sanh. Okay? Right? That's what they all say. And the Westerners, if you ask me, coming from my prior life, I will ask, when? Okay? When am I going to get rich? I mean, when am I going to get a rebirth? Cái chuyện thẳng cái cuộc đời trước thầy rất là trắng trợn. Đó là nói vãng sanh hả? Chừng nào đây? Tôi niệm Phật cái chừng nào tôi vãng sanh? Yes? Đồng ý không? All the Asians say, just recite the Buddha's name and you will be reborn. That is correct. Người Á Châu nói là cái vị niệm Phật sẽ đắc vãng sanh. Đều người Tây phương sẽ hỏi ngược lại là lúc nào? When I'm going to obtain rebirth? All the patriarchs, by the way, said,
if you recite Buddha's name, you will attain rebirth. Tất cả vị tổ sư đều nói rằng cái vị niệm Phật sẽ đắc vãng sanh. No two ways about it. That's a fact. Okay? However, okay, I submit to you that for us to be able to encounter the Mahayana Pure Land Dharma, we should be asking the question, can I? What causes, what seeds do I need to plant in order to attain rebirth this lifetime? Don't tell me later. Okay. Thầy đề nghị cái vị cái thời đại văn minh mình phải hơn người Á Châu một tí. Người Á Châu nói một cách mơ hồ quá, phải thẳng thắn. Nói là tôi cần làm trồng cái nhân gì để kiếp này tôi vãng sanh được. You have the right to ask your teachers that question. Cái người Tây phương sẽ hỏi cái vị câu hỏi đó. The Westerner will ask you that. Can I? If you're telling me I recite the Buddha's name, recite this mantra here, can I attain rebirth this lifetime? If such a good place, why should I have to wait? Họ nói, người Tây phương sẽ hỏi cái vị ngay. Là nếu như cái chỗ nó tốt như vậy, tốt hơn tất cả những chỗ nào khác, tại sao tôi phải đợi kiếp sau nữa? Why do we need to wait? Right? Yes, ma'am. If I help a lot of people go to Pure Land, would it improve the chance? If you help a lot of people go to the Pure Land, would that improve your chances? For what? To go to the Pure Land? Absolutely. Significantly or insignificantly? Có người hỏi với thầy, someone asked me, oh my God, now to find you run lại rồi. Someone asked me that if I help a lot of people go to the Pure Land, does it improve my chance of a rebirth to the Pure Land? And the answer is absolutely. Có người hỏi thầy, nếu mà tôi giúp những người đi Tây phương Cực Lạc á, thì cái đó sẽ giúp tôi đi Tây phương Cực Lạc nhiều cơ hội hơn là không? Tôi nói đương nhiên là có rồi. You plant more seeds. Okay. Next question. I'm unanimous about it. There's no question about it. Không có chuyện thắc mắc chuyện đó. You agree? Right? Yes. Thầy từ hồi đó tới bây giờ, cái thời Đức Phật Thích Ca thì có cái mạt pháp, tượng pháp và chánh pháp, thì mấy tổ mới là biết cái thời bây giờ là mạt pháp mới có tịnh độ để cứu người ta, cứu chúng sanh. Mà mười mấy vị tổ là từ những vị thánh tăng, những bên thiền tông qua, mà chưa có vị nào dám xác nhận là chừng nào anh giảng sanh. Mấy cái người này ngạo mạn mà chưa có biết làm sao kể cho họ ngàn chừng nào giảng sanh. Mà trên thế giới này bao nhiêu tỷ người mà chỉ có 1-2 người như thầy thấy thôi, thì làm sao mà kể cho họ nghe chừng nào giảng sanh. Các vị tổ như vậy mà không có nói được chừng nào giảng sanh, tại vì tùy theo cái duyên họ niệm nhiều nữa hết. Lúc cái gần sắp chết họ nghi ngờ một cái gì đó, làm sao ai dám bảo đảm cho họ giảng sanh. Đó tại họ người Tàu. Có những người niệm rất là cật lực nói chừng cái buông không có giảng sanh đâu. Bởi họ là người Tàu, mình là người Mỹ. Khác họ. Người Tàu không nghĩ là chúng sanh những cái da nó khác, chỉ xe xanh xe đỏ thôi, không có thấy cái gì mà. Đó là pháp người Tàu, mình là pháp người Mỹ, hiểu chưa? Thầy đang chứng minh cho cái vị thấy. Họ giảng sanh đời này, chẳng hạn như gặp thầy này có pháp, rồi bây giờ 1 tỷ người thầy đâu phân thân hết mà giảng cho họ mà làm họ sanh đời này. Con thấy mấy tổ bao nhiêu tổ đâu có tổ. He's fighting with me, you can tell. He's keep on, like 10 sentences so far. Ông này cá lộn với thầy. No, I'm only presenting you from the perspective of the Westerner. They say it's such a good deal. Why can't you tell me what I need to do to go there this lifetime? Right? Why can't the Asians? Why didn't the Asian tell them so? Okay. Ông này ông nói là sao mà cái biết được, thầy nói là cái thầy nói về cái phương diện của cái người Tây phương thôi. Người ta nếu nói về cái pháp tịnh độ đó, thầy tin pháp tịnh độ, ta muốn biết là tại sao nếu thực sự mà đi được vãng sanh Tây phương Cực Lạc á, thì ông có cái vãng sanh, pháp vãng sanh, quý vị có cái cách gì đó để tôi đi kiếp này là không? Ta hỏi như vậy. Okay, so according to Master Hsien Trư, they said, what is it I can do
Hi Sean, we're talking about attain a rebirth this lifetime. What happened to your mom? She coming? I think she's on the way to my aunt. She on the way to your hand? Okay, we'll take a break. Okay. Okay, go ahead, xin chữ. Go ahead and complain. Thì chị cứ nói tiếp đi. Than phiền đi. Cuộc hứng rồi hả? Okay. How much longer, Sean, do you know? Anyone has any chocolate or something we can pass around? Có sô cô la mình ăn tạm thời. Huh? I bet you could use some liver sugar. Tôi nghĩ cái vị chắc ăn sô cô la có đường tí cho nó phấn khởi tinh thần lên. Okay, so we're talking about faith. You need to have faith in order to attain rebirth. Mình đang nói về cái lòng tin là cái điều kiện để quý vị mới có thể đắc vãng sanh được. Thì tin cái gì? Tổ sư Tàu dạy rằng tin cái nhân quả. Thầy mới giảng rằng ấy, tin cái nhân quả đó là đúng rồi. Okay. Trồng cái nhân gì để mà đắc vãng sanh? To believe the faith, you believe in cause and effect. More specifically about cause and effect, you believe that you plan the proper causes, then you attain rebirth. Okay? So the Pure Land practitioner should be clear about what they need to do to plan the causes for rebirth. Cái người tu tịnh độ phải hiểu rõ ràng, okay, là mình cần trồng cái nhân gì để mà đắc vãng sanh được. Right? Okay. Now I started by saying that that's how the Asians function. I propose that we Westerners, Americans, should be more specific. Okay? Because I'm preparing you for in the future when more people will come, they won't be as polite as you are. Thì chuẩn bị cho quý vị biết trong tương lai có nhiều người sẽ tới mà họ không lịch sự như quý vị đâu. They will ask you point blank, if you are talking about such a beautiful place called Western Bliss Pure Land, can you tell me what I need to do to go this lifetime? Right? Why do I have to wait? I don't want to wait. Okay. Thì thầy đề nghị đó là người Tây Phương ta vào sẽ hỏi cái vị ngay, nếu cái chỗ nó tốt như vậy thì tôi muốn đi ngay lập tức, kiếp này có được không? Yes ma'am. You you sing, you chant Amitabha Buddha, and and so forth. He said, and after that, Amitabha, I don't know. Okay. We have to tell them what you know. You cannot lie, because you lie. You say, I promise you do this, you go to this lifetime, and they end up not being to go. You blew it for yourself. Quý vị biết không? Người hỏi thầy, trong tương lai mà người ta hỏi con làm sao đi được cái nhân gì, người nói mà trả lời sao? Thầy nói quý vị biết gì nói đấy. Đấy, nếu như quý vị nói hứa hẹn, người ta hứa tầm bậy, người ta đi không được, người ta đi không được, thì coi như quý vị khỏi đừng có hy vọng đi Tây Phương Cực Lạc này, đừng có hòng, đừng có ham. Okay? If you make promises, you say that you do this, you go to the Pure Land for sure, and it's not true, and then it turns out they don't go, forget it. You're not going to make to the Pure Land. Yes. If your samadhi level is higher, will it increase your chance to go to Pure Land more than lower samadhi level? Yes, of course. Absolutely. The higher your level of practice, the more chances you have to go. It's true. Khi vì càng trình độ càng cao, càng dễ đi. Okay? What else? Other? Yes. If somebody's so desperate and say, I want to go now, can I go?
I want to go now, she says. Everyone will die already. What to do? Bây giờ ta nói muốn đi ngay lập tức. It's so good, such a good place. Can I go now? Có người hỏi móc thầy nữa. Bây giờ nếu mà như chỗ tốt vậy, con muốn đi ngay lập tức. What do you say? I don't know any way to go right now. Thầy không biết cách nào mà đi. My master never taught me. Sư phụ thầy chưa dạy cái đó. So I don't know how to go immediately. What my master taught me is what to do when after people die to help them go. Sư phụ thầy dạy là những cái cách mà giúp người ta đi khi mà người ta chết thì có cách. Còn không có cái cách nào người ta đang sống mà túm cổ ta qua đây bên cực lạc. He never taught me how to grab an alive person by the collar and just send him or her to the Pure Land. It's not, he never taught me. Không ai dạy. Actually, there's a way, but I don't know how to do it. I heard there's a way. Thầy nghe nói có một cái phương pháp mà nhưng đều I don't know how to do. Thầy không biết làm. Yes. Thì nó cũng giống, con thấy không, cái sự đắc tổ nó cũng giống như của Minh Thiền mình á. Ở cái đời nhà Tấn có cái ông Giác Minh Diệu Hạnh Bồ Tát, khổ quá, khổ nông dân quá khổ. Thì ông nói bây giờ ông chết, ông muốn đi, ông không muốn ở cái cõi này nữa. Thì giờ kêu con chỉ tin Phật Di Đà thôi. Ông bỏ ăn bỏ uống, ông niệm 7 ngày 7 đêm Đức Phật Di Đà niệm ra thọ ký. Thì 75 tuổi ông chết tại đêm đêm. Coi như ông cắt đạo ngay trước có 7 ngày. Liên tục không nghỉ, mệt mỏi không nghỉ thì Đức Phật niệm ra thọ ký đạo. Ông 75 tuổi ông chết tại đêm đêm. Buông bỏ hết. No, that's wrong. He gets his attention. He knows. He did it on purpose. Yeah, he says. Yeah. Pay attention to me, he says. Yeah. Hey, boy, you don't have to scream that hard, He says, do not neglect me. Yeah. Yeah. You should do, hey, boy, you should do, hey, Alung, you should say, So the answer to can I go right away? The answer is you shouldn't demand to go right away. Cái câu trả lời nếu cái điều đòi ngay lập tức đi ngay lập tức thì quý vị trả lời là mình không nên đòi đi ngay lập tức. The proper attitude would be may I go at the first opportunity. In Mahayana Pure Land, there's no such a way where you force it, you make it happen. Mấy cái mà cái thái độ đúng hơn á, thay vì nói tôi muốn đi ngay lập tức đó, cái thái độ mấy cái người đó mình không có muốn giải quyết giúp họ. Vì people with such a bad attitude say, I want to go right away. Okay? The answer you want to be impolite about it. Mấy cái nếu mà mình không muốn lịch sự người ta mình trả lời cách cốc lộc nói, you can't afford it. You can't afford to go right away. You don't have what it takes to go right away. Trả lời một cách cốc lộc nó là cái vì cô không có đủ sức, không đủ phước mà đi ngay lập tức đâu. You don't have it. Okay. Don't be so fool yourself. Đừng nghĩ là mình tự cao tự đại, mình muốn đi là đi đâu. It's no such a thing. All right? Yes. The question is, cái câu hỏi là nếu người ta phải phiền não, sân hận thì đắc vãng sanh được không? The question if someone is very afflicted and has a lot of anger and can they attain rebirth? It's part of faith as well. Nó liên quan tới cái lòng tin nữa. Okay?
has a lot to do with something to do with cause and effect as well. If you come with the attitude that I want it, okay, it's not a proper cause for you to attain rebirth. I want it right away. I want it my way. It's not a cause for rebirth. Nói cách khác là nếu như cái vị tới với thái độ đó là tôi muốn ngay lập tức bao nhiêu đưa tiền đó, tôi đưa tiền đây. Hey, how much you want? Huh? How much do you need? $10? $30? Nói có người ta nói là giá bao nhiêu? 10 đồng, 20 đồng. How much? Pull out wallet. Apple Pay. You know Apple Pay? Samsung Pay. These Koreans, they're so sensitive. Huh? Bitcoins. Starbucks. Huh? How much? If you have that kind of attitude, okay, then it's not a good cause for your rebirth. Nếu quý vị có cái thái độ mà nó ngông, nó ngang, nó ngang ngược như vậy, cái đó không phải cái nhân để mà quý vị đắc vãng sanh đâu. Alright? Remember, the rebirth dharma for most of you, quý vị phải nhớ rằng đại đa số cho quý vị đó, những cái người đó mà đắc vãng sanh được đó, là tại nhờ được tha lực. You attain rebirth because of others' help. And if you have such a bad attitude, who's going to help you? Phải nhớ cái đây là cái pháp tha lực, mà nếu quý vị có cái thái độ mà sắc sược như vậy đó, ai mà thèm giúp quý vị? Right? Questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. So in the past lecture you said the fourth stage arhats, it doesn't mean that they can just go to Pure Land. They can. So where do they go after they die? They can go anywhere they want, but the Pure Land. But They can go anywhere in this world they want, but not the Pure Land. So why do you say they ended the suffering if they still are not outside the world? They can go, but they don't suffer. But they still are in the will? No, they're no longer in the will. They can go anywhere they want, but they cannot go to the Pure Land. It's a different, because they don't have, because they did not plan the causes to go to the Pure Land. But in the future they can, right? With the right person? Not necessarily. If they don't believe in the Pure Land, they don't plan the causes to go to the Pure Land, they cannot go to the Pure Land. That's a very simple reason. They never planted the causes for them to go to the Pure Land. That's why they cannot go. Thank you for pointing out that out. Quý vị biết không? Là cô này câu hỏi cái người A-la-hán, tứ quả A-la-hán á, là thoát cái vòng luân hồi đó, có quyền đi Tây Phương Cực Lạc không? Và cõi Tịnh Độ? Thế nó là không. Tại sao như vậy? Tại vì cái người tứ quả La-hán chưa chắc họ tin gọi cái pháp môn Tịnh Độ, tại nó họ không chịu trồng những cái nhân để mà đắc vãng sanh, thì làm sao đắc vãng sanh được? But if they plant the right seeds, it's easier for them to go? Yeah, if they plant the seeds, they can go. But many of them, like you asked, the Thai monk says, "Hey, I'm a beyond study, fourth stage arhat. I don't need to go to the Pure Land. I'm done." He said, "I'm done. I don't need to do anything anymore." Vô đi. Tứ quả La Hán. Speaking of tứ quả La Hán nè, nó nói về cái tứ quả La Hán. Hả? Okay. Yes, Billy. You need to do the right thing to assure rebirth to the Pure Land. Đang nói về cái Tịnh Độ, muốn vãng sanh đó, phải trồng tiên cái nhân quả, cái lòng tin. Đầu tiên là tin cái lòng tin. Đang nói về cái tin cái gì? Thì tin là tin cái luật nhân quả.
Các tổ sư đều giảng như vậy. Là tin nhân quả là có nghĩa là sao? Thì giảng cặn kẽ cho quý vị biết á, cái nhân quả trong cái trình độ mình đó, là không phải cái rất rõ ràng là quý vị trồng cái nhân gì để mà đắc vãng sanh được. Đó là nhân quả của trình độ. Ok? Thành ra phải trồng cái nhân gì? Cái đó là cái người Trung Hoa, người ta giảng cái pháp tịnh độ này, giảng một cách mô hồ, ta nói chỉ niệm Phật thôi. Thì thầy giảng cho họ biết rằng mấy cái người mới tới đấy là nếu gặp người Tây Phương con cháu quý vị, nó nói là nếu cái Tây Phương Cực Lạc nó quý báu như vậy, nó tốt như vậy, thì tôi muốn đi kiếp này có được không? Tôi cần trồng cái nhân gì để đi kiếp này? Thì người Á Châu không có nói rõ cái phần đó. Mấy tổ sư không nói rõ phần đó. Okay. Tổ sư Á Châu không rõ phần đó. Yes. So like in case Master Dema, he believed in Master Chongma, and then he recited Amitabha Buddha's name as part of his practice, so it will help him. Yes. So it's different case. Right? Yes. We're talking about, let's say, a Sri Lankan or a Thai monk who are dead set against Abhidhamma Buddha being even existed. They'll never go. Because they don't believe. Nếu như mà cái người cha hàng, những cái người tứ quả La Hán bên Tích Lan cha hàng, họ là bên tiểu thừa, họ hoàn toàn không tin có Phật A Di Đà, không có Phật A Di Đà gì hết. Bên Nguyên Thủy họ chỉ tin có một Thích Ca Mâu Ni Phật thôi. Thành ra nếu họ không tin Phật A Di Đà thì họ mặc dù họ đắc A La Hán quả đi nữa, họ cũng đi không được nữa. Không có lòng tin, không tin Phật sao đi được? You don't believe in Amitabha Buddha, how can you go? Okay. So what else you need to believe? Tin cái gì nữa? So we talk about believe in that Amitabha Buddha. Về tin đó, mình nói về cái lòng tin. Cái điều kiện đầu tiên hết của cái vị vãng sanh là cần có lòng tin. Tin có Phật A Di Đà. Nguyên Thủy họ không tin. Okay? Thành đi không được. Tin cái nhân quả. You believe in cause and effect. Okay? Có nghĩa mình trồng cái nhân gì mới được vãng sanh. Nếu không trồng đúng cái nhân thì không thể nào vãng sanh được. Okay? Quá rõ ràng cần cái nhân gì. What else you need to believe in? Tin gì nữa? Your teacher. Believe your teacher. Why? Tại sao tin ông thầy? He can show the good way to do it. In fact, this is where the Hinayana Pure Land versus Mahayana Pure Land differs. Nói về tin ông thầy, nó nói về cái sự khác biệt giữa cái bên người mà tu theo tịnh độ Nguyên Thủy với tịnh độ của Đại Thừa. I differentiated between Pure Land, Hinayana Pure Land versus Mahayana Pure Land is because of the good no advisor. It's tại vì hai sự phân biệt đó, tại vì cái người thiện tri thức nó khác nhau. For example, Master Xuyên Hoa Pure Land Dharma, okay. Như Ngài Tiến Hóa pháp tịnh độ, Ngài Tiến Hóa là pháp của tịnh độ Đại Thừa. Clearly, it's Mahayana Pure Land. Agree? Đồng ý không? Tịnh độ Ngài Tiến Hóa là còn cái pháp tịnh độ của mấy cái người này nọ đó, người ngoài kia đó là pháp tịnh độ tiểu thừa. It's the other teachers are unfortunately Hinayana Dharma. What does it mean? Tiểu thừa nghĩa là sao? Just my personal opinion. Cái là cái ý kiến của thầy thôi. Okay? Meaning that very unlikely you're going to go this lifetime. Nếu như mà ông thầy mà không hiểu được cái pháp môn tịnh độ mà dạy cái vị tu đó thì kỳ mà khó đi kiếp này lắm. Trong tương lai sẽ đi, nhưng đầu kiếp này khó mà đi lắm. Okay? Because one of the requirements is that you need to bring forth the body mind. Tại vì cái bên Nguyên Thủy á, cái vị tin theo ông thầy Nguyên Thủy á, thì cái vị đó, ông thầy mà chưa hiểu pháp á, một cái điều kiện cái vị phải đi là cái vị phát Bồ Đề Tâm mới đi được. Cái vị không phát Bồ Đề Tâm không đi được. You do not bring forth the body mind. Cái vị không phát tâm mà làm thành Phật đó thì sẽ thành Phật đó, quý vị sẽ không đi được. You cannot go to the Pure Land unless you bring forth the body mind.
Trừ phi quý vị phát cái Bồ Đề tâm quý vị mới đi được. Quý vị không phát không đi được. Okay? What does it mean? Bring forth the body mind. Có nghĩa là phát Bồ Đề tâm nghĩa là sao? Hả? Nghĩa là sao? You want to become a Buddha. Đúng, thành Phật. Đi qua để thành Phật. You want to go there to become a Buddha. No, go there so that you... Quý vị qua Tây Phương Cực Lạc, cái người mà bên Nguyên Thủy, cái người ta dạy quý vị toàn là qua bên kia để thấy là thoát khổ không à. Okay? All the teachers now stress that you want to go to Pure Land in order to end suffering and attain only bliss. Hiện tất cả những ông thầy mà dạy tịnh độ quý vị á, đều là nói quý vị là quý vị vãng sanh Tây Phương Cực Lạc để liễu khổ đắc lạc. Not why you go. Nó không phải lý do quý vị qua. Okay? You go there in order to become a Buddha. Quý vị qua đó để mà thành Phật. Alright? Phải rõ ràng cái tịnh độ rõ ràng. The Mahayana Pure Land is very, very clear. Phải phát cái Bồ Đề tâm. You need to resolve to become a Buddha as a requirement for you to be allowed into the Pure Land. Quý vị phải muốn phát cái tâm thành Phật á, quý vị mới được cho phép vào cái quả tịnh độ. Quý vị không phát tâm, phát Bồ Đề tâm không đi được, không cho vào đâu. If you don't bring forth that body mind, okay, you won't be able to go. You cannot go. Yes. Không phải cái đời này mà nó là cái điều kiện. Quý vị muốn vào cái cổng đó, một cái điều kiện phải là phát Bồ Đề tâm rồi mới được vào. One of the requirements is that for you to enter the Pure Land gates, go through that, you must have brought forth the body mind. Một điều kiện quý vị phải đã phát Bồ Đề tâm mới có thể đi được. Yes. In previous lecture you said even chicken can go to Pure Land. Oh. And then you said Catholics can go to Pure Land. Okay, câu hỏi. I've been waiting for that question. What's your name again? How about the cat? Có người hỏi thầy đang đợi ta hỏi cái hông móc thầy đi. I've been waiting for this kind of question. The question from this nameless person says, in the past, I claim that a chicken can go to Pure Land. Cô này cái người thầy không muốn biết tên này, không nhớ cái tên người này là ai. I don't think I remember her name. She says, in the past, I said I claim that a chicken can go to Pure Land. Trong quá khứ thầy đã nói con gà nó đi Tây Phương Cực Lạc. Okay? A dog can go to Pure Land. Con chó đi Tây Phương Cực Lạc được. Con mèo đi Phương Cực Lạc được. Cats can go to Pure Land. Okay? White socks in a Pure Land. Từ từ để tôi hỏi này chưa trả lời chưa xong. I'm running out of time. We ask so many questions. He said, what do I need to do to bring forth the body mind? This woman is very precise. She's like these typical American. Cái bà này giống như người Mỹ vậy đó. Thầy đừng có nói quanh nó coi, nó thẳng tôi đi, phát vừa tâm là cái gì, đúng không? Every week she comes and says, what do you need to go to the Pure Land? Quý vị thấy mỗi tuần bà này tới bà lắng ta bà nghe một chuyện thôi là tôi cần làm cái gì để đi qua Tây Phương Cực Lạc. Very clear. This woman is determined. Cái bà này là nhất tâm mà. Okay? Okay? That's how Westerners are. Cái xứ này cái người ta như vậy đó. Okay? Đừng nói quanh nó co. Tell me what I need to do. Right? Á Châu mà thiếu lịch sự. I said, she's Asian and she lacks etiquette. You don't ask the master that kind of hard question. Á Châu mà thiếu cái phép tắc.
And she's old too, the first generation, cái đời xưa chứ không phải đời trẻ mình còn tha thứ được. So the question, để hỏi trả lời câu này trước, xong trả lời cái câu này. I want to make her wait. Già bắt đời. Question is, I said in the past, a cat can go to Pure Land. Okay, how is it possible? Thầy đã nói là trong quá khứ con mèo nó đi Tây Phương Cực Lạc. Thì làm sao có thể có được? You mean that how can he bring forth the body mind? Ý cô nói là con mèo làm sao mà phát Bồ Đề tâm được? Hả? Sao phát Bồ Đề tâm? Huh? Are you translating for the old woman, or they just talking to each other? I'm losing my audience. Thầy đó, I recite the entire day to prepare a lecture for you, and then I lecture, no one listens. Tu cả ngày để nói pháp cho quý vị nghe, nói xong người ta không muốn nghe, thì nói chuyện với nhau thôi. They all talk to each other. Chú Châu, chú Châu, chị Châu đó bây giờ sao? Will someone call his son, please? You know, it's time to pick mommy up. This woman just told me, asked in Vietnamese again, make sure he spoke to me in Vietnamese, not in her Chu Chao language. He says, is that right? Is that right that actually a cat can went to the Pure Land? How is it possible? Two questions of inappropriate question. Cái bà này vậy đó, lớn tuổi mà công nhận thiếu cái biết cái lễ nghi. Đã hỏi anh câu chứ xong hấp búa chứ xong hỏi tiếp, ủa thì vậy thiệt hả? Thầy mới nói con mèo đi Tây Phương Cực Lạc, sao có chuyện lạ vậy thầy? So how is it possible? How can a cat bring forth the body mind? Làm sao con mèo có thể phát Bồ Đề tâm được? How is it possible? Ông thầy à? Thầy con nghĩ đó, nó có nhiều cái phẩm gì. Con mèo nó đi đó, là nó lên trong cảnh giới mà giống như thoát khỏi ở đây thôi, mà nó lên trên đó, nó ở trong những cái ngục vậy đó. Ở đó nên nó khỏi cái khổ đây. Giống như trong kinh, ví dụ giống như Thế Tử vậy đó, làm tội thì vua cha nhốt trong cái ngục hồng vàng, ăn uống đầy đủ mà không lên ra. Vậy lên trên đó thì ở cái chỗ biệt lập, không có gặp ai hết, mà chừng nào mà đủ phước rồi mới ra gặp Phật Di Đà nó dạy. He says that Master is very creative. He says that he goes to Wan Yin's palace where he sits there until he is taught how to bring forth the body mind. Ông Huyền Trì trả lời, ông lời khôn ngoan dễ sợ lắm. Ông càng già càng chế hay. Nói. So ông thầy già này ông chế dễ sợ lắm. Ông nói Phật kinh lương vô lượng thọ nói như vậy, thiệt là vô lượng thọ ông nói như vậy. Actually, he claims that the Infinite Life Sutra explained that. I say it doesn't explain that. Yes. Because it had all the benefits in the past. See, my disciple from Germany. Did you hear that? He says because he. How do you say in your German accent? He says because he planted the seeds already in a prior life. He said, I want to become a Buddha. That's possible.
Ông này trả lời, ông học trò thầy đó, học trò giỏi lắm, từ nước Đức qua đó, nói là kiếp trước nó phát Bồ Đề Tâm hay sao? Đấy, đồng ý không? Okay, yeah, okay. But what if he hasn't? What if this new socks or black socks or something hasn't brought forth the body mind? Lỡ mấy cái con mèo đen này đó, cái mèo răng rịt này đó, răng ri này đó, mà nó không có chưa bộ phát Bồ Đề Tâm, sao bây giờ? What to do? Làm sao bây giờ cô Quảng Ngân? Con mèo nó chưa phát Bồ Đề Tâm, sao mà giúp nó bây giờ? Không được, nó phải tự phát lấy con, mình phải phát cho nó được. Okay. Giống như mình nói mình lấy vợ cho con mình vậy đó, nó không được. Con mình phải lấy vợ, mình phải lấy vợ cho nó được. Ok, hiểu? Đúng không? Cô muốn có con, cô có vợ mà nó không chịu lấy thì sao bây giờ? Mình phát được Bồ Đề Tâm cho nó mà nó tôi không tin Bồ Đề Tâm thì cô làm cái gì bây giờ? Cũng không được nữa. Okay, she said, Bồ Yến says, what if you bring for the body mind on behalf of gray socks, and that way he can go to the Pure Land. I said, what you're saying doesn't make sense. It's like you wanting, like you wanting a wife for your son. You know, you can want a wife for him all you want, but unless he marries her, it's not going to happen, right? Huh? Alright, so trường hợp mà con mèo nó chưa phát Bồ Đề Tâm, sao nó đi bây giờ? If red socks hasn't bring forth a body mind yet, how is it going to go? Hả? Cái này điều kiện mà nói mình cần phát Bồ Đề Tâm mới đi được. Or what about the question like this a Catholic guy? Okay? Hoặc cái người bên công người Thiên Chúa giáo, ta không tin. Ta đâu có biết pháp môn tịnh độ nữa. They don't know about the Pure Land Dharma. How are they going to go? They never brought forth the body mind. Họ chưa phát Bồ Đề Tâm. Or Hinayana followers ở bên Nguyên Thủy, người ta không tin cái Phật A Di Đà, chưa phát Bồ Đề Tâm. Làm sao đi bây giờ? How can they go? Đúng không? Làm sao bây giờ? What happened to my phone? I'm going to Google a little bit. Thầy kiếm ha. Bring forth body mind for red socks. No, not found. They have red socks, baseball, white socks, but there's no body mind. Sao bây giờ? Hoặc cái người, chẳng bây giờ nói con người, nó con mèo, nó con người đi, chẳng người bên Nguyên Thủy, tao đâu có biết Bồ Đề Tâm là cái gì đâu. Let's say you're Hinayana follower, or let's say you follow the Tibetan. They say, you know, you should follow your teacher. Your teacher, he wants to come back here and save mankind. So I'm going to come back and save mankind. I don't want to bring forth body mind. Sao bây giờ?
Hmm? It makes it sound as though Pure Land isn't for everybody. No, it's only for the privileged. You're absolutely right. It's only for the people with there's a stance right there. Bú khởi y xào yin yuan, san gen yin yuan, te shen bi guo. Meaning you cannot be deficient in blessings, in causes and conditions for you to attain rebirth there. It's not for everyone. Đâu có vậy. Nếu mà không đủ nhân duyên, không đủ phước, quý vị đâu có vãng sanh được đâu. Kinh nói rõ ràng như vậy đó. Rất là khó vãng sanh. So many requirements, có nhiều cái điều kiện quá đi, không phải là dễ. So the question is still remain. Các bạn hỏi như thường. Bây giờ đứa con của con đó, nó 16 tuổi. I have a daughter who is 16 years old. She doesn't believe in Buddhism. Nó không tin Phật Pháp. Doesn't believe any God. Nó không tin Thượng Đế. Không tin gì hết. Doesn't believe anything. He believes in money. Nó tin tiền thôi. How is he going to attain rebirth? Không sao nó đắc vãng sanh bây giờ. Sức mê phát Bồ Đề Tâm. How is he going to bring forth the body mind? Like A Lung, he says, I don't care. See? Look, ask him. Hỏi thằng nhóc kìa, con có tin phát Bồ Đề Tâm đó không? Bồ Đề Tâm làm cái gì? Giỡn hoài, tôi bú sữa đã. Okay? Yeah. Dạ thầy, lúc mà đã chết, ví dụ có người nhờ làm 49 ngày tới gặp Diêm Dương, lúc đó sợ quá, nói nó sẽ nghe. Precisely. See, people have been listening to my lectures. Thầy giảng rồi quý vị chưa hiểu, vẫn nhớ. I explained it to you already. How can you go? Because King Yamaya says you can go to the Pure Land. Trước khi quý vị đi đó, gặp Diêm Vương, phải Diêm Vương nói, ông có quyền đi Tây Phương Cực Lạc. Okay? He tells Blue Socks. Nó nói con mèo đen. Okay? Nó là mày có quyền đi. He says, Blue Socks, you can go. Mày có quyền đi. Right? You go to Pure Land. Blue Socks says, cứ đi. Con mèo mừng quá. Tôi may quá, tôi thoát khỏi thân mèo. I'm gonna escape my body, the body of a cat. Tôi thoát khỏi thân mèo này, mừng quá. Mừng hết lớn luôn. And King Yama says, just a minute. Di Vương, khoan. Phát Bồ Đề Tâm chưa? He said, did you bring forth the body mind? Blue Sock says, no. Con mèo nó chưa. And King Yama says, do it now. Phát đi. Okay? Shh. Phát bằng cái gì nghe. Hiểu chưa? You got that? They can bring forth the body mind just before leaving. What's the big deal? Because they'll be reminded that's a requirement. Tại vì trước khi đi á, tất cả những người á, mặc dù họ không tin cái Phật Pháp đi nữa, mà trước khi mà đi thì Diêm Vương sẽ dạy cho họ con phát Bồ Đề Tâm mới đi được. Họ sẽ đi, họ sẽ phát. Okay? King Yama is very credible, not just like me. Cái Diêm Vương á, nó có cái thế nói người ta tin. Không phải thầy nói không ai tin hết á. Không ai tin thầy nói, chứ còn Diêm Vương cái việc gặp là ông nói là mình tin ngay. Con tòa mà không tin là chết đó. Let me put it this way for you. Have you been in front of a judge? Quý vị có biết ai giờ gặp con tòa chưa? No? You dare doubt the judge's words? Có ai dám nói là con tòa nói tôi không tin con tòa không? Bắt nó tù chứ giỡn. You don't show respect and believe the judge. He's going to put you in jail right away, right? Alright. Thành ra khi phát Bồ Đề Tâm như đó, tôi muốn thành Phật thôi, giảng gì nữa? Tôi muốn thành Phật.
Con đã phát, khi mà con quy y đã phát rồi. I said, the answer to the question, you bring forth the body mind, how do you bring forth the body mind? He said, you did it already when you took refuge. In our ceremony, when you took refuge, he says, I vow to become a Buddha already. Chúng quý vị quy với tại chùa này á, là có cái pháp đó rồi. Nó là quý vị tôi nguyện thành đạo mà, quý vị nguyện thành Phật mà. Đúng không? All of you, well, except for the CTTB disciples, trừ đệ tử của đệ tử Phạm Phật Thành thôi. Thì đệ tử của chùa mình là ai cũng phát được Bồ Tát tâm hết rồi. All my disciples brought for the body mind already. See that? All right. Where are we? So you need to believe that there's a difference, and when you believe in a good no advisor, I'm trying to point out to you that if you believe in a teacher, okay, who does not understand Mahayana, your chance of rebirth to the Pure Land is not as good. Những cái người thầy mà quý vị chạy theo đó, người ta không hiểu cái pháp môn tịnh độ, không biết cái pháp môn đại thừa đó, thì cái cơ hội vãng sanh quý vị nó thấp lắm. Người ta không biết cái nhân gì để mà trồng để quý vị đắc vãng sanh. Because these teachers, they don't know what causes they need to advise you for you to attain rebirth quickly. Is it clear? Mình mong thầy, quý vị đừng tưởng it's just like you say, giống như quý vị nói là what's the big deal? Let me go get a bachelor's, a master business administration. Right? Bây giờ tôi lấy cái bằng quản trị sinh nghiệp đi, MBA. It doesn't matter. Okay? Doesn't matter. Let's go to a junior college to this university. Why bother going to Harvard? Why bother going to Stanford? Okay, giống lấy cái bằng quản trị sinh nghiệp vậy đấy. Mình tệ vào cái trường nào học cũng được, có sao đâu. Okay, there's a big difference. You graduate from Harvard, you make more money. Your chances of success are far greater in your profession. Đương nhiên cái vị thấy cái ý thầy nói là nếu cái vị học cái trường nhà học mà trường giỏi đó, thì đương nhiên cái sau này cái vị ra trường rồi, ra bằng rồi đó, thì cái vị thành công trong cái công việc của vị nó dễ, nó lớn hơn nhiều, đúng không? Same thing. If you choose the right teacher, you have chance of rebirth far greater. Thành quý vị chọn thầy đó mà chọn đúng đó, thì cái cơ hội vãng sanh quý vị nó cao hơn, đương nhiên rồi, right? Agree, disagree? We're running out of time, hết thì giờ rồi. Okay? We're supposed to be here 1 hour only. Mình ở đây chỉ 1 tiếng đồng hồ thôi. All right. Any other questions? Ai thắc mắc gì khác nữa không? So I make a final comment. Thì nói thêm tí chi tiết cái viết. In Mahayana, trong cái pháp Phật pháp của mình, trong cái pháp đại thừa mình, okay, there's something called Dharma selecting eye. Có cái gọi là cái trạch pháp nhãn. Này rất là quan trọng, very important. Cái trạch pháp nhãn rất là quan trọng. It's very, very critical. The Dharma selecting eye. What does it mean? Nghĩa là sao? You need to be able to select the proper Dharma to practice. Quý vị phải muốn tu đó, phải biết chọn cái pháp để mà tu. Không phải chọn bất cứ pháp nào. You don't just choose anything.
Okay, you don't just say someone says, "Oh, do this," and you say, "Okay, I do it." Có nhiều người ta nói là cái trạch pháp nhãn là cái việc phải chọn cái pháp mà tu mà làm, chứ không phải là bất cứ người ta nói gì mình làm nấy đâu, làm như là chết. If you do anything people advise you to do, you run into trouble. Quý vị sẽ bị lâm nạn. Nên quý vị ta nói gì mình làm nấy là quý vị chết. Agree, disagree? Yes. But that dharma selecting eyes, you don't, it just naturally happens to you, right? No, you have to cultivate it. But then some people just like Hinayana manifestation more. Like, for example, Koreans, I think more Hinayana, right? Just naturally we like that kind of manifestation. How it sounds, right? So, how do you help people to have that kind of... Meaning the Koreans have the dharma selecting eye already. But it's not like we cultivate it, it just happens. No. It's part of your makeup, it's part of your blessings. Cái người Đại Hàn chẳng hạn, họ thích bộ nhiên rất nhiều người Đại Hàn thích cái pháp Đại Thừa. Thì ta nói như vậy chứng minh quý vị thấy họ có cái trạch pháp nhãn rồi, họ thấy được cái pháp Đại Thừa, họ biết, họ thích rồi. Tiểu Thừa họ không thích. The Koreans, they look at Hinayana. Most Koreans I know, okay, they listen to Hinayana and say, what's so great about this? Cái người mà Đại Hàn mà thường người ta nghe cái pháp Tiểu Thừa người ta không thấy gì hay hết. Tại vì họ đã có sẵn cái trạch pháp nhãn rồi. Because they have the dharma selecting eye already. They have high standards in other words. Nói cách khác á, là cái tiêu chuẩn họ cao hơn. Agree? That's what it means. Trạch pháp nhãn là cái pháp mà quý vị tu nó phải đủ cái tiêu chuẩn quý vị mới tu, đâu phải bất cứ gì cũng làm đâu. So, the dharma selecting eye means that you don't just do the first thing people tell you. It has to meet a certain criteria. Đúng không? Giống như quý vị đi ăn vậy, just like you eat vegetarian. You know, we don't go to anywhere and say, just give me some vegetarian. Dạng như là đi ăn chay, mà đưa tôi cái đồ ăn chay. Đâu có được. We say, it has to be vegetarian, okay? No eggs, không có trứng này. No onion, không có hành này. No garlic. Không có gì đó. Không có tỏi. Okay? Right? Đúng không? Mình có cái tiêu chuẩn nào, đâu phải mới ăn chay giống nhau đâu. You just don't say that I eat vegetarian, I don't care, give me eggs, give me leeks. Okay. Ăn chay này, cái vị ăn chay là cái tiêu chuẩn ăn chay Việt Nam mình á, cái Phật giáo mình ăn chay á là không được ăn hành tỏi. Đâu phải bất cứ ăn cái chay là cái gì mà chỉ là không phải thịt là không, nó chưa đủ. Phải không được hành tỏi mới là chay bên Phật giáo mình. Cái chay của người thế gian là có quyền ăn hành ăn tỏi. Let me remind you, I'm sorry I'm going to offend some people. Thì sẽ bắt đầu đi vào cái phạm vi mà làm phật lòng mấy cái người muốn nghe đó, người tu khác đó. Ăn chay á, trong Phật giáo mình là không có hành, không có tỏi mới gọi là ăn chay. In Buddhism, you vegetarian meaning that you cannot eat the 5 pungent plants. Cái tiêu chuẩn, okay? If you go to a vegetarian place and say, okay, just give me something vegetarian, that means you have no dharma selecting eye. Cái vào cái điểm ăn nó cho tôi cái đồ ăn chay đi, cái gì cũng được, kệ hành tỏi chứ kệ đưa đại đi. Thì cái đó chứng minh quý vị chưa có cái trạch pháp nhãn, vẫn chọn cái pháp sai. You choose the wrong eating dharma. Pháp ăn trật chưa đủ tiêu chuẩn. Bởi vì quý vị không có trạch pháp nhãn. Đúng không? Okay? So when you talk about the cause, you believe you believe in a good no advisor. Thành đang nói về cái lòng tin. Mà tin đó, người thiền tri thức. Okay? Thì cái phải biết chọn cái người thiền tri thức mình tin, chứ đâu phải mà người ta ai nói gặp ai mình cũng tin được.
So what I'm trying to point out to you is just say regarding faith, which is very important criteria for your rebirth. Cái lòng tin nó rất là quan trọng, đó là cái căn bản của cái sự vãng sanh của quý vị. If you part of your faith and the patriarch don't say this clearly because the Chinese are too polite. Cái người Pháp, người Hoa ta giảng cái trình độ, người ta lịch sử ta không nói rõ cái chuyện này. Yeah. Okay, you need to believe in a good knowing advisor. Quý vị phải tin cái người thiện tri thức, quý vị mới vào vãng sanh được. Okay, that's part of your causes. Okay, cái nhân nó phải như vậy. Cái nhân là quý vị phải cái lòng tin vào cái người thiện tri thức mới đi được. Alright, and that means that you don't just believe in just anyone. Tại quý vị không thể nào tin bất cứ ai. You need to have the Dharma, Dharma selecting eye. Phải có cái trạch phát nhãn thấy cái người này tin được là người này không tin được. Can you believe this monk? Can you believe this nun? Có tin người này, sư cô này được hay là không? Tin ông thầy này được hay là không? Phải biết khẩu pháp nó, mình mới có thể vãng sanh được. That's a requirement for your rebirth. Is that clear? Rõ ràng không? Any question? Chiến thô. Yeah. Yes. Dạ thầy, trong kinh nói pháp thân chư Phật đồng như nhau. Nếu tin Phật Thích Ca là mình cũng như tin tất cả các chư Phật. Cái đó là pháp đại thừa, tiểu thừa nó không có như vậy. Any other questions? Yes. Bà thầy, khi niệm Phật có cần thêm quán tưởng hay không? Can you, when you recite Buddha's name, you need to contemplate anything. Cái pháp niệm Phật nó giảng gì, không cần quán gì hết đó. Quán kiếm chuyện thêm vậy thôi. Rất là giản dị. In the Buddha recitation Dhamma door, you don't need to contemplate anything. That's why it's so beautiful about it. Tuyệt vời đó. Mấy cái ông thầy mà chế thêm quán cái này quán cái nọ là chỉ là chế thêm thôi, cho những cái người căn cơ nó thấp thôi, chứ còn không cần quán. Không quán, cái niệm Phật là tự động nó xong hết rồi. All you have to do is concentrate on the Buddha's name. That's all you have to do. Chỉ chú tâm cái hồng danh của Ngài là đủ rồi. That's the most powerful contemplation. Cái quán quan trọng nhất là chỉ quán cái hồng danh của Ngài thôi. Không cần quán như ngoài cái rườm rà ngoài hết. Okay? Họ kiếm chuyện vậy thôi. The teachers they fabricate that to impress you. Họ chế cái ra cái này, chế cái nọ, tại vì họ không hiểu phương pháp niệm Phật thì họ mới phải chế cái này. They don't understand how to recite the Buddha's name. That's why they need to invent this, invent that. Họ không hiểu pháp môn niệm Phật, họ chế là phải quán cái chữ Phạn, phải quán này quán nọ. They need to contemplate this, contemplate that. Phải dùng chẳng thể nghe cái người bây giờ có tình hành, nó có người chẳng hạn như tu niệm Phật mà tu ngũ hành chẳng hạn, bày cái rườm rà nó không cần thiết, đó là pháp ngoại đạo, không phải pháp đại thừa. For example, now I heard there is a very trendy, because I went to the TV station and they told me that there is a big gathering of Fo Chi, and thousands of people show up and they practice the five elements. You divide the group into the five elements. Okay. Thì họ tu niệm Phật mà họ chia từng nhóm ngũ hành đó, gì đó, hành với tỏi với lại you know, the five elements. So you're talking about onion, garlic, leeks and so forth. I think that's what it means. All right, ngũ hành mà, five kinds of onions. Okay. That's externalist, đó là pháp ngoại đạo. In Buddhism, we don't have five elements. Phật pháp mình đâu cần cái ngũ hành mới là thành đạo được. We don't, you know, if you practice the five elements,
you will not become enlightened. Quý vị biết không? Quý vị tu ngũ hành đó, quý vị sẽ thành tỏi, thành hành, chứ không thể nào thành Phật được hết á. I tell you, if you practice the 5 onions, you will end up being a vegetable. You ain't going to become a Buddha. Nó bày chuyện. I mean, these people don't understand how to recite the Buddha's name. That's why they create all these. Họ không biết cái pháp niệm Phật. Thành ra họ chế cái này chế cái nọ, gọi là cái gì mới đó, phong trào mới. You create a new trend. What I'm telling you is that what I'm teaching you about Pure Land is nothing new. Has been explained by the patriarchs already. Tất cả pháp tịnh độ thì nói cái gì nó toàn tổ sư đã dạy rồi, không có gì mới hết á. Okay? You don't need anything new. Pháp môn thiền không có gì mới hết. The chant I teach you is nothing new. The Pure Land I taught you, cái Phật Pháp tịnh độ thầy dạy cái vị đó, he explained it already. Ngài Tiên Hóa đã giảng rồi. But none of his disciples got it. Nhưng để học trò Ngài không hiểu. Quảng Ngân nè, see his disciple back there. Cô Quảng Ngân sau kia, he's a Go Yin right there. He's a Master Shio disciple. Cô Quảng Ngân là học đệ tử Ngài Tiên Hóa đó. She doesn't know Pure Land, that's why she has to come here. Ngài giảng rồi mà nghe không hiểu, phải chạy tới đây nghe thầy giảng. Ngủ tỏi hả? Cái gì? Canh chua mộ ôm không có ngũ hành, bây giờ ngài Hòa Thượng Tiên Hóa nói là không phải là ngũ hành, là canh chua mộ ôm không? Canh chua mộ ôm là gì thầy không hiểu. Cái này tiếng Tiều tiếng gì hả? Anh ghẻ tôi đó, ông đi Việt Nam đó, cái ông thấy nghe mấy người đọc kinh đó, cái ông nghe, ông nói ủa, đọc kinh gì mà canh chua mộ ôm, Chiên vô mà ôm nghĩa là sao? Thầy biết là bia ôm thì có, thầy chưa biết cái kinh vô ôm. She's making fun of me. Okay. Thành ra cái chuyện mà con nói cái niệm Phật mà quán này quán nọ là mà nhất là dùng những cái quan niệm bên ngoài đạo đó là cái pháp môn. Cái người này mấy cái người này không hiểu pháp môn niệm Phật, nó chế ra rồi người ta thích phong trào, ta nói là tôi ở trong tôi có cảm ứng cái này nọ. Trời đất ơi, quý vị Pháp Phong Tắm, quý vị niệm Phật cũng có cảm ứng, cần gì phải tới chỗ đó. Rốt vừa cái vị niệm Phật bất cứ chỗ nào cũng có cảm ứng hết á. Thì mình nghe mà mình nổi giận, mình sôi cái ruột nó nổi khùng lên, nói trời, pháp môn tịnh độ có những cái chuyện tầm bậy như vậy được, thời buổi như vậy đó, đúng không? Ta vào, you just give me 5 minutes, I go to the restroom, I recite, I have a response right away. I guarantee you. Thầy nói cái vị không tin, cho thầy 5 phút thì vào phòng tắm, thầy niệm Phật là có cảm ứng ngay lập tức à. Save myself some gasoline. Yes. So in Korea, in the temples, they don't eat, they eat vegetarian without the 5 plants. But then a lot of monks that I met, they eat meat outside. And then they tell me that even Buddhas ate meat. And as if, They can do anything. They can do anything they want. The Dalai Lama eats meat and eats fish. I'm not going to criticize him. He can't tell me he's vegetarian, that's all. I don't care what he does. Our Mahayana vegetarian is no onion, no garlic. That's my standard. My Dharma selecting eye says, if you talk about the Dharma of Mahayana Dharma vegetarian, okay, our standards, no onion or garlic. I don't care what other people do. None of my business. Okay? If the Korean monks want to eat meat, big deal. The Tibetans eat meat all the time. What's a big deal? people keep asking why. None of our business. I don't care. No, I mean, when people are interested, like why
Thì bỏ ra cái fast line, no garlic, no onion. Too complicated. Yes. Mô Phật thầy nói đúng đó. Giống như con mổ ha, mổ mình đau thấy nó tận xương luôn mà trong vòng 3 ngày trong bệnh viện nó y tá nó kêu mình đứng dậy bước mấy bước cho nó coi, nó trời ơi, nghe hết hồn luôn. Bây giờ cách làm sao mình chỉ có cách phải nghe lời nó, phải đứng dậy mình, nó nói đứng dậy vậy đi như vậy máu nó thông nó mau hết. Cái mình bắt buộc mình bây giờ biện Phật luôn là thầy cầu Phật giúp cho con mình bữa đau quá, cái đứng dậy không suy nghĩ tới nó, bước mấy 2-3 bước cũng đau thiệt. Quay đưa cho hai bước bắt đầu ngồi xuống, con không biết gì đau đâu. Y tá nói trời ơi sao cô kiên nhẫn quá, hay quá mà. Thấy sắc mặt không có cảm giác đau cho nó. She just told me that she got a response reciting Buddha's name in the hospital. Cô mới kể chuyện là niệm Phật ở trong cái nhà thương cô có cảm ứng, đúng không? Why do you need to go convention center? Con thật đôi con ngủ xuống. Tới convention center tốn tiền. Nó đau tới tận xương. Mà niệm Phật suy nghĩ Phật giúp cho con không suy nghĩ tới là nó không đau. Thành ra cái người, thầy xin lỗi đó, những cái người cứ bị tu cái pháp tu thầy phải cẩn thận. Người ta dùng những cái pháp ngoại đạo, những cái pháp mà ngũ hành cái này nọ là pháp ngoại đạo, không phải là Phật pháp. Phải nhận nó ngay lập tức. Đi theo đường đó là trật lất, là không thể nào đắc vãng sanh được. Đừng có mong, đừng có hòng. Tu pháp ngoại đạo sao mà thành kết quả bên Phật giáo mới được. Trời ơi. Yes. Thế nó chế, nó rườm rà để nó làm cái chuyện mới vậy thôi. Tại vì bên Phật pháp đó, mình đủ biết bao nhiêu pháp nó tu không được, nó chưa hiểu nó. Thành nên nó hiểu tí, đọc tí sách ngoài đạo xong nó đem vào nó chế thêm này nọ, nó combine này nọ. Nếu mà thành công rồi thì Đức Phật đã dạy rồi, tổ sư đã dạy rồi, Đức không có đợi mấy họ chế đó. Just tell them it's very popular nowadays. I say, of course it's popular because these people don't understand either way. They don't understand the externalist Dharma. They don't understand Buddha Dharma either. So they mix them so that it becomes something new. It's nonsense. So. What do you need to do to attain rebirth? Làm gì để được đắc vãng sanh? Thầy chỉ nói là cái vị chọn thầy sai đó sẽ khó mà đắc vãng sanh. Thành ra mình đừng chọn thầy sai là đắc vãng sanh. Cơ hội đắc vãng sanh nó cao hơn. Okay. So the answer to her question is I explained to you that if you choose the wrong teacher, you will not attain rebirth. Very unlikely you attain rebirth. So in other words, if you don't choose the wrong teacher and you choose the right teacher, then you can attain rebirth. Chọn thầy đúng thì đương nhiên sẽ đắc vãng sanh, đúng không? Okay. Now, what is the difference besides? Nói thêm chi tiết xíu nữa thôi. I'm running out of time thì quá giờ rồi. I'm supposed to stop after an hour. Đáng lý 1 giờ là mới ngừng lại. Okay? Thì bữa nay nó sôi nổi quá. Tonight, people insulted me. Tối nay người ta thách thức thầy quá, thầy rất nổi giận lên. Thành ra mình nói thêm tí cho nó hạ cái giận. And some people came late and said, can you talk until 9 o'clock? I came late. Mấy người nói là con tới trễ, thầy nói dài thêm tí nữa nghe. Tới trễ là ráng mà chịu. You late, yeah, I should even stop sooner. Thầy tới trễ thì nghỉ sớm. All right, where were we? Sao? Trời ơi, quý vị chọn mấy ông thầy mà khoác cái áo nguyên thị là quý vị chết ngắt rồi.
Nguyễn Thị có ai dạy họ pháp môn niệm Phật đấy? Không có kinh nào Nguyễn Thị mà dạy pháp môn niệm Phật hết đó. Chết ngắt luôn. Tiếng tầm bậy tầm bạ. Cái trà Phát Nhã không có. Sao nói gì mình làm đấy là chết rồi. She says if you go to the Hinayana and hope for rebirth, are you crazy? In Hinayana sutras, in their scriptures, there's no such a thing as Pure Land. Mà sao mà tin được? Mấy cái người mặc cái khoác áo nguyên thủy đó. So the people who wear Hinayana Dharma, where did they receive training for Pure Land Dharma? Cái vị tự hỏi ngay lập tức chứ. Những người mà mặc áo nguyên thủy đó, họ tu pháp môn tịnh độ từ đâu vậy? Học ở đâu vậy? Đấy, cái đó là trách pháp giả phải suy nghĩ ngay lập tức chứ. Không có đâu. Cứ bạn mình tới rồi mình theo. But these people, they don't care. If their friends go there, they go there. That's all. Ráng mà chịu. This is the Dharma anyway. Chứ thời mà pháp như vậy, cái vị chạy vậy sẽ vua theo thôi, không chịu. Không ai không nói rõ ràng cái vị biết cái chuyện đó. Okay, nào, finally, nói hết kìa. I insist, cái này mình phải nói phải dứt khoát, đừng kéo dài câu chuyện nữa. So you need to choose a the good no advisor. Quý vị phải tin vào cái người thiện tri thức. You need to believe in a good no advisor. That's one of the secret of Pure Land Buddhism. Đây là một cái bí mật trong cái pháp môn tịnh độ mà ít người nói tới. You see? Let me give you an analogy. Thì cho quý vị cái ví dụ này. In a Chan school, trong thiền tông đó, quý vị muốn đắc giác ngộ đó, đời xưa đó, người ta đi kiếm ông thầy, ta chạy theo, ta đắc giác ngộ được. In a Chan school, traditionally, people chose a good no advisor who's enlightened. Okay? And that's how they became enlightened. Because they know the way. Lý do người ta đắc giác ngộ được là tại vì ông thầy biết cái đường giác ngộ đó. Đi theo sẽ tới đường đó. Right? Similarly, okay? Pure Land Buddhism is no different. Cái Phật pháp của cái tịnh độ nó không khác gì hết đó. The good no advisor, the one, okay? You choose a good one, they know how to get there. Cái bí mật của Đại Thừa mà người Tàu cũng nói cho cái vị nghe đó, thì thiệt sự nó cũng giống như bên thiền đó. Cái phải chọn cái người thiện tri thức đúng đó, người ta biết đường tới. It's no different in Pure Land Buddhism. Just like Chan, the Chan, good no advisors know what pathways you can take to become enlightened. Same thing. In Pure Land Buddhism, the good no advisor can advise you what causes you need to plan, you need to do things you need to do in order to attain rebirth. Tịnh độ nó cũng như vậy thôi. Quý vị phải chọn cái người thầy chứ đúng. Người ta sẽ dạy quý vị nên trồng cái nhân nào, nên làm cái gì để đắc vãng sanh được. It's no different. Mà người Tàu không nói như vậy. It's no different than Chan in Mahayana. And yet, this is my gripe with the Chinese masters. Đây là cái mà thầy đối với thầy cái người Hoa, cái nó nói không có rõ ràng. Okay, I wish that my late master would say, your rebirth depends on your choice of a good no advisor. Đáng lý sư phụ thầy phải nói câu, and I that's my gripe with him. Cái đó thầy than phiền Ngài Tiến Hóa đó. Okay. Than phiền ở chỗ nói là muốn vãng sanh phải chọn người thầy cho đúng mới vãng sanh được. Phải nói thẳng như vậy luôn, đừng nói quanh nó con. Tại vì nếu mà chọn thầy trật á là chết, là hỏng trứng đò nữa, đúng không? Nói rõ ràng ta biết chứ. My point with my gripe with my late master is that why can't you be direct with me, like in a Chan school? He says, you want for rebirth, you better choose a good teacher, the right teacher.
You choose the wrong one, it's very difficult for you to attain rebirth. What's wrong with saying that? Why didn't he say that? Tại sao không nói thẳng được như vậy? Sợ mất lòng ai đây? Who is he afraid of, to offend? Question, ai thắc mắc gì không? So, yes. How do you choose a good no advisor? That's a good question. Nó sao chọn cái thứ nhất bây giờ. You learn to choose what not to choose first of all by process elimination. It's a vast world out there. You need to narrow it down. Just like when you buy some Christmas gift, right? You narrow it down. Như mua áo vậy đó, sao chọn thiện tri thức cũng giống như cái gì mua áo vậy đó. Cái gì phải nói là về tôi mua áo á, phải bỏ những chỗ mình không muốn mua, right? You narrow it down by process elimination. That's what you first learn. Cái muốn chọn á, trước tiên mình bỏ những người mình không nên chọn, thì còn cái phần còn lại nó còn ít. It turns out, if you go through the process of elimination, it doesn't leave that many people left. Đúng không? Personally, and I don't profess to know everything because I'm still complaining to him. Thầy nói cho quý vị biết là thầy còn than phiền Ngài Tiến Hóa, ok, là không thẳng thắn cái pháp môn tịnh độ. Personally, I would not. If I want for rebirth, I would not go to a Hinayana temple. Dạng như thầy đối cá nhân thầy, nếu mà thầy muốn đi vãng sanh á, muốn hy vọng đi vãng sanh á, thì thầy không tới chùa Nguyên Thủy. If you want to become an Arhat, definitely I go to a Hinayana temple. Nếu muốn làm A-la-hán, tới chùa Nguyên Thủy. They're pretty good. But I want a rebirth, wrong place. Agree? Okay, just me. Okay? That eliminates half of the temples already. Nó mất một nửa cái chùa rồi. You see that? You eliminate half of them already from the population. Thấy không? Chọn cái chùa, bỏ chùa Nguyên Thủy là mất một nửa rồi. Right? And then what else can you eliminate? Còn bỏ ai nữa? The people who says, I guarantee you, you follow me, you do what I do, you go to the Pure Land, I guarantee you. Bỏ hàng thứ nhì là cái người dám quả quyết quý vị rằng á, tôi cam đoan quý vị làm theo tôi là quý vị chắc chắn sẽ vãng sanh. Cái hàng người đó mình bỏ được. The people who say so can be eliminated. Agree? Okay? That is 20%. What's left? Bỏ được 1/5 còn lại. You see that? Now it's narrow. Từ từ cái việc cần học pháp thì có biết chọn từ từ á. Alright? So you learn. You throw away these people. Half already. Throw away another 20% here. Then as you learn more and more, it will help you narrow your choices. Don't believe everything you hear. Quý vị không thể nào tin, người ta nói như mình tin được. It's not wise. Mình nghe để mình suy nghĩ, để mình biết chọn. You listen so that you choose properly. Okay? Number 3. Điều thứ 3. Any suggestion? Có ý kiến không? Yes, sir. Germany. Everything that is not from the page of teaching. Anything
anyone who criticizes patriarchs. Những người mà nói là chỉ trích tổ sư Tịnh Độ. He says these violent patriarchs don't believe that they're wrong. See? Don't believe me. I just told you. Thầy mới nói quý vị thấy không? Nếu thầy chỉ trích tổ sư là quý vị không nên tin. See that? Right? It's not safe. You have to be smart. Phải khôn ngoan chứ. Right? It has to be consistent with the patriarch's teaching. Cái lời dạy của thầy nó phải tương ưng với cái lời dạy của tổ sư. Đúng không? Đi ngược lại tổ sư, chỉ trích tổ sư, nói đi ngược lại tổ sư là ông đó mình bỏ được, cô đó mình bỏ được. They criticize the patriarch, and they go against the patriarch's teaching, eliminate them. Right? And that's how you choose a teacher. Cuối cùng quý vị còn lại bao nhiêu cái bước đầu chọn được. Phải bỏ người ta chứ, đâu vơ đủ cả nắm được. You cannot follow everyone. It's not possible. Right? What else? Còn gì nữa? When the teacher too famous. It's a good thing. There's so many things you can find out to help with your elimination process. Biết bao nhiêu chuyện quý vị từ từ quý vị sẽ suy nghiệm thấy là có cách mình bỏ được cái gì đó. Very easy. All right. Question, ai thắc mắc gì không? Another thing I would recommend, cái khác mà thầy khuyên quý vị nữa. A teacher who criticizes other teachers. Người thầy mà chỉ trích người thầy khác, không nên tin họ. Don't believe them. Eliminate. Bỏ người đó. Okay? You need to learn to eliminate. Phải khôn ngoan, phải biết bỏ những cái người mình nên bỏ. Đúng không Quảng Ngân? Phải chọn cho khôn chứ. Mình không biết ai thì mình loại những cái người mà không nên chọn thôi. Cái phần còn lại nó phần nhỏ, bắt đầu mình nhìn lui nhìn tới mình học nó rõ ràng hơn được. Từ từ mình sẽ chọn đúng người. By the process elimination, you narrow down the field to the point where you keep on learning about these people, then you see, you can find a better one. Yes. Sao cô Quảng Ngân? Tốt sao đó, mình chọn sao mình so sánh cho từ mình thấy cái người nào đúng thì mình từ nó lòi ra hết. Yeah. So the point here is that when you narrow it down, eventually you'll be clear to you over time. Okay, what is right for you? Quý vị bỏ từ loại từ từ như vậy, thì trong cái thời gian lâu dài, từ từ quý vị thấy rõ ràng nên cái nào nó có lý hơn là không có lý. Right? You have to work for it. Quý vị phải làm việc, cái đâu phải nhắm mắt mà người ta nắm mắt mà cắm đầu mà đi đâu. You cannot put your head down and go, and go without looking. Đâu có được. Right? Now, one last warning. Nhớ quý vị biết. Okay? There's a quality between good no advisors. Cái ông thầy, I started talking about that and I got sidetracked. Hồi nãy thầy bắt đầu nói mà thầy bị đánh lạc đề tài. Quý vị chọn thầy nó khác nhau chỗ đó. Okay? There's a difference in good no advisor. Tri thức nó khác nhau. Okay? I'll give you an example. Chỉ cho cái ví dụ. You know full well obtaining rebirth is a very difficult thing to do. It's not that easy. Mình biết, ai cũng biết rằng bản sanh chuyện không phải dễ làm. Agree, disagree? Đồng ý hay không đồng ý? Who agrees? Ai đồng ý ở tay khoan?
Right? Nó khó lắm. It's very difficult. I don't care what people say. Okay? Người ta nói gì thầy không cần biết, mà thầy tin rằng cái quảng sanh nó không phải là chuyện dễ đâu. Nó khó, dễ sợ lắm. It's very, very difficult thing to do. It's not that easy. It's not that simple. Okay? Okay? Therefore, we need to spend the time to find the proper teacher. Thành quý vị phải biết khó như vậy. Thành ra nó khó là tại vì quý vị khó kiếm ông thầy đúng. It's difficult because it's difficult for you to find the right teacher. That's why it's difficult. Đúng không? One tip, because I've seen all kinds of teachers already. Để cho quý vị một cái mẹo này. Thầy gặp đủ hàng thầy rồi. Okay. I've encountered so many teachers already. Thầy đi gặp biết bao nhiêu thầy rồi. Just after my master died, I started looking for another teacher. Sau khi ngài Tiến Hóa chết rồi, thầy lập tức đi kiếm thầy khác. I looked everywhere, kiếm đủ người. I looked inside his organization, thầy kiếm trong cái hệ thống ông ấy. Okay, and then I looked outside, xong rồi kiếm ở ngoài. Okay, and so I got a chance to see different types of teachers. Nên gặp đủ cái loại thầy, nghiên cứu đủ loại thầy. I researched many teachers. Thai teachers, nghiên cứu thầy Thái Lan. Cambodian teachers, thầy người Campuchia. Japanese teachers, người Nhật. Because they known for the Zen. Tại Nhật nổi tiếng là Zen. So I had to research the Japanese teacher. Thầy phải kiếm ông thầy, ông sư Nhật. Tại Zen nó nổi tiếng quá. And then, of course, I look for Chinese teacher, gặp thầy Tàu. Taiwanese teacher, gặp thầy Đài Loan. You know, all kinds of teachers. Okay. And what's the difference between them? Khác nhau chỗ nào thưa quý vị? Would you like to know? Không biết không? Please? It's common sense, but you don't realize cái này là nó có lý vậy, sợ mà quý vị chưa tìm thành quý vị không hiểu cái chuyện này thôi. I give you an analogy để cho quý vị một cái ví dụ như vậy. Alright? Cái ví dụ như vậy nè. Okay? Quý vị muốn ra bằng đó, ra bằng tiến sĩ đó, thì thầy phải cho quý vị cái câu hỏi về cái bằng tiến sĩ, cho quý vị câu hỏi về cái bằng tiểu học. Ra bài đó, hỏi cái vị đó, quý vị muốn ra tiến sĩ, phải ta hỏi cái vị, không phải chứ tự động mà cho đâu đó. Họ khảo mình. Thì họ khảo quý vị, hỏi câu hỏi cái trình độ của tiểu học là trình độ của tiến sĩ. Chú ý chưa? I'll give you an example, and it's going to hit home to some of you. When you want to earn a PhD, okay? The process here in this country is that you will have to defend your thesis in front of a group of professors. Yes? Yes or no? Yes. So the question they ask you, the professor asks you when you defend your thesis,
The question are the level of a PhD level or the level of a high school. Clearly, PhD level. Đương nhiên câu hỏi trình độ phải khó chứ, đúng không? Similarly, the good knowing advisor is same exact thing. Cái người thiền tri thức cũng như vậy thôi. Yes? You got it? Nghe hiểu chưa? Nếu mà ông thầy mà dễ quá đấy là chỉ là trình độ tiểu học thôi. Ông thầy mà sợ cái gì bệt này, sợ cái gì bỏ đi này, sợ cái gì lẫy này, đó là tiểu học. Phải không Quang Ngân? If your good advisor, okay, is afraid to make you tired, me, okay, như thầy, okay, afraid to lose you, sợ cái mất khách, làm ta mất lòng, người ta cũng không tới chùa nữa. If you offend them, they don't come to the temple anymore. What? How are you going to pay for our mortgage? Nó sao mình trả tiền nhà bây giờ? Không ai tới chùa, ai trả, làm sao trả tiền nhà? You don't have that issue. Quý vị không có bao giờ có chùa, ta không hiểu cái khổ tâm của cái người có chùa. You don't own a temple, that's why you don't know these difficulties of someone who has a temple. There's mortgage payments. Mỗi tháng phải trả tiền nhà, không thôi nó siết cái nhà đó. He's falling asleep. This is my own disciple falling asleep. Học trò thầy nó nhìn mắt. Cái này là cái cao siêu, trình độ cao siêu mà nó mở mắt không ra nữa. This is my typical disciple. I'm talking about very, very advanced, very important concept. He's falling asleep. You understand? Ông thầy dạy cái pháp trong pháp sướng không à? I'm be blunt with you. If your good no advisor only teach you about pleasant things and wonderful things that you don't have to work for, everything is so easy. It's the way you want. Nếu cái ông thiền tri thức quý vị á, dạy quý vị những chuyện khuyên quý vị làm những chuyện là dễ không à, nó dễ chịu, nó thoải mái, không có tốn sức mà không có khó khăn gì hết đó. Ok, đó là tiểu học. It's elementary level, it's high school level. You want a PhD, you better sweat. Cái gì muốn tiến sĩ phải chảy mồ hôi nhễ nhại. Yes or no? Yeah. You die, you want to have a PhD. You better prepare to die. No one will give it to you. Cái tiến sĩ không ai cho cái gì đâu, cái gì phải trì vi tróc vậy nó mới cho ra được. Yes or no? Tu mà muốn vãng sanh mà thì chỉ muốn sướng không à. You want, let me be blunt with you. You want to go obtain rebirth and you don't want to work for it. You want to, you do it for me. Cái gì muốn đi vãng sanh mà là tôi muốn tu, tôi cái thầy cái niệm Phật thầy nó khó quá. I mean your Dharma door, you're reciting Buddha name too difficult for me. It's so unpleasant, nó khó chịu quá. Nó mệt mỏi quá, it's so tiring. And it's 9 o'clock, it's my bedtime. 9 giờ tối rồi thầy ơi, trễ quá đi, em lái xe về không được đâu. They say, Master, I have to go work tomorrow. It's 9 o'clock. When are you gonna stop?
Okay? More specifically, nói cách khác là thì đùa chơi. I've been joking with you because you should never take what I say seriously. Cái gì nghe nói thầy nói pháp là thầy chỉ câu giờ thôi, chứ không có gì mà nó quan trọng. It's nothing important. Trust me. You wasted your time 2 hours just entertainment. When you go to a comedy club, it's the same. You know, you get more out of it. Tới cái coi cine còn có nhiều cái lợi ích hơn nhiều. In other words, nói cách khác, okay? Cái người thiền tri thức á, mà quý vị muốn đi vãng sanh đó, ra bài cái vị khó lắm. Ra bài những bài cái vị khó làm mới đi được. Và cho cái vị toàn cái chuyện dễ làm không, đừng có hòng đi. Tiểu học. Okay? I tell you. Okay? If you would know advisor give you easy tests that, be comfortable. Don't work too hard. Thoải mái đi. Tôi vừa. Okay. Vì still next year, sang năm còn cái Phật thất sang năm nữa. Đi lọc thì chuông. If the test is easy, then it's very difficult to attain rebirth. You want rebirth? The test is that you must do something that you are not willing to do. Nói cách khác là cái gì muốn vãng sanh đó, cái người thiền tri thức thử thách cái vị bằng cách đó, là bắt cái vị làm những chuyện mà cái vị không muốn làm. Tại vì những cái vị muốn làm bây giờ nó đang còng quý vị lại. Because the things that you are willing to do, that you like to do, are what's trapping you right now in this whole world. Thích làm, những cái vị thích làm là tại vì đó, những cái đó nó đang còng quý vị lại. Cái người thầy phải dạy quý vị làm những cái mà quý vị không muốn làm mới có thể thoát được. Đừng có tưởng bở. If you want to escape, you want to get out of this mess, you must be taught to do things that you are not willing to do. Đồng ý không Hồng? Nếu con đồng ý con tôi thích làm thôi thì con tới đây con làm cái gì? Tới làm những cái mà mình không thích làm đó mới gọi là học hỏi được. Cái đòi đồng ý với ông thầy không? Most people walk in here say I disagree with you. Mấy người tới và nói tôi không đồng ý với thầy. Chỗ kia nó thoải mái, hợp cái ý thích tôi hơn. You know, I disagree with your approach. The other approach there, I think it's I agree with that approach. Better. Thằng cô Văn Ân, cô mà đồng ý là cô chết rồi. Cô phải có những cái cô không đồng ý cô mới thoát được, chứ còn cô đồng ý cô đang bị kẹt. Tại bởi vậy cái người Phật tử đó họ không hiểu cái đó, họ tìm cái mà họ phải đồng ý á, bởi họ cứ kẹt hoài, họ vãng sanh được vì vậy. I'm telling you, the Asians now, the Asians are suffering because you Asians have to agree with your teacher.
And that's why you're stuck. Nên thật dạy cái người Tây phương khó lắm con. Yeah, this is the problem with the Westerners. They must agree with you. If not, they walk away. Người Tây phương đó, họ phải đồng ý với mình, không họ bỏ đi. Sao dạy nó bây giờ? Questions? Ai thắc mắc gì không? I think he's sleepy, isn't he? It's past his bedtime. Okay. Yes? Any questions? Ai thắc mắc gì không? There's no direct answer for you. Ta nói tóm lại, không có cái câu trả lời nói là nên chọn ai. If you want, no one can tell you, if I can tell you, you choose a teacher, I would say go for my teacher. Nếu mà thầy nói khuyên quý vị nên theo ai học, nên theo học Ngài Tiến Hóa, I would never hesitate. You read his his teaching in Pure Land in Chinese. Quý vị tìm những cái sưu tập lại tất cả những cái pháp môn mà tinh độ của Ngài Tiến Hóa giảng đó. Quý vị sẽ có thấy tất cả. You see that the depth of it is incredible. Cái pháp Ngài dạy nó sâu dễ sợ đó. Okay. That you can believe. Cái pháp Ngài dạy về cái tinh độ, quý vị tin được. All right. And finally, I gave the final advice for the people because they still, can you be even can you give a little bit, another hint. Cái cuối cùng có người cái xin xỏ hỏi nó, thầy có cho thêm tí nữa mà. Okay. And I taught my disciples, dạy học trò thầy. I said that let's say you narrow it down. Chẳng cái vị chọn đã thu hẹp nó rồi. You narrow it down already. Bỏ biết bao nhiêu người rồi. Okay. Nguyên thủy rồi tà ma ngoại đạo này nọ, mấy tụi nó kia kiếm chuyện nọ. Bây giờ nó còn một cái số còn nhỏ. Okay. You need to work. Cái vị phải chọn nó nghe, chứ không phải đừng ngồi đó mà không làm gì hết đó. Không ai giúp cái vị đâu. You have to work for it. And then you still don't know, vẫn biết như thường. Then you pray to him. Cầu Ngài Tiến Hóa. You pray to the Buddha. Cầu Phật. Pray to Quan Yin. Where's Quan Yin? Cầu Quán Thế Bồ Tát. Pray to Tashitu-Pusa. Cầu Ngài Đại Thế Chí Bồ Tát. Nó là bạch ân trên, giúp con chọn. Please help me choose one. They will help you. Họ sẽ giúp quý vị. If you do your homework, they will help you. If you just say, help me pick one, it's not gonna happen. Cái gì mà cái đó là cái lòng thành tâm đó. If you follow the instruction with good faith, okay, you have to work for it. That's showing you good faith. Cái gì muốn được giúp đỡ phải tỏ cái lòng thành tâm, chứ cái nó không chịu làm như cái đòi tôi giúp hoài, đâu có chuyện đó được, đúng không? You have to work for it. You cannot expect, something from nothing, right? So in the past, I heard the people, nghe trong quá khứ, có người nói với thầy, they told me, they said, I wanted to find a teacher about Pure Land Buddhism. Có người nói với thầy, con cầu nguyện với Ngài Tiến Hóa đó, giúp con tìm một thầy để pháp môn tịnh độ. They prayed to my late master. I said, please help me find a Pure Land teacher. I want to learn how to recite the Buddha's name. Con muốn học cái phương pháp niệm Phật.
bạch Hòa Thượng, nhờ Hòa Thượng chỉ con dùm, đi học ai bây giờ? They did. They prayed and prayed, cứ xin, cứ cầu nguyện hoài. And they heard from him. Ngài Thượng Hóa chỉ. It happened. That's how I learned about that trick, you see. Học cái mèo đó tại người ta dạy thầy đâu phải là chế ra đâu. It worked for that person. Người ta đã làm rồi. All right. So you should go home tonight. Tối nay quý vị, về xong rồi you should put your hands together. Okay. Sau khi chặt bỏ hết rồi, and you put your hands together and say, you know, Amitabha Buddha, can you help me get a real Pure Land Buddhism Good No Advisor? Quý vị nên chấp tay. Thầy khuyên quý vị thành tâm mà nói, I sincerely advise you this. Okay? Thành tâm chấp tay, mà khấn ngài A Di Đà Phật, nó là bạch Phật A Di Đà, làm ơn chỉ con là nên chọn thầy nào. Keep praying until they show you. Cứ xin hoài đây, cho tới khi Phật thấy mà quý vị thực sự thành tâm, ngài sẽ chỉ. You keep on praying until the Buddha is convinced of sincerity. Then you show you. Đừng tưởng là xin cái cho ngay, don't think that you say Buddha give it to me and I give it to you. No. Nó có dễ dàng như vậy. Quý vị có thành tâm mới giúp. If you are sincere, the Buddha and the Bodhisattvas will help you. Quý vị thực sự thành tâm, Phật Bồ Tát sẽ giúp quý vị. Nếu không nói khơi này, you have to work for it. You don't just say help me. Đừng có nói là giúp con đi. Đâu có dễ như vậy. Không có thành tâm mà giúp quý vị làm cái gì. If you're not sincere, then your request is, you really don't mean it either. Why should they answer you? Cái quý vị thiếu thành tâm, thiệt sự không muốn đó, thì người ta giúp quý vị làm cái gì? Thành muốn xin Phật Bồ Tát là phải có cái thành tâm trong mới có được cái cảm ứng. So you want a response from the Buddhas and Bodhisattvas, make no mistakes about it. You need to be sincere. Đúng không? Cứ nói Phật A Di Đà chỉ con này, thấy không? Xin mà đâu có cho đâu. Trời đất ơi, nói cái khơi vậy không? Okay. Any questions? Ai thắc mắc gì không? It's 9 o'clock. 9 giờ tối rồi. We stop here tonight. Ngừng lại đây. Thank you.